Chào các bạn, video này mình xin giới thiệu đến các bạn một loại dây cáp sạc thông minh chính hãng thương hiệu Titan. Model của chiếc dây cáp sạc này là CL22. Trên tay mình là chiếc dây cáp sạc Titan CL22. Bây giờ chúng ta cùng đi vào khám phá chiếc dây cáp sạc này, xem nó có khác về các thông số hay là có đặc điểm gì nổi bật hơn không. Đây là chiếc dây cáp sạc Titan CL22. Dây cáp sạc này có chiều dài là 3 mét các bạn nhé. Thông thường các dòng cáp sạc thông thường là dây là có chiều dài khoảng 1 mét hoặc là 2 mét, nhưng riêng dòng cáp sạc Titan CL22 thì có dây cáp sạc dài 3 mét. Chất liệu sợi dây cáp thì được bọc dù, có khả năng chống rối, chống xoắn rất tốt các bạn. Vì cái sợi dây này nó có chiều dài là 3 mét, khá dài, cho nên là cái chức năng chống rối, chống xoắn là sẽ rất hữu ích. Nó là một điểm nổi bật hơn so với các dòng dây cáp khác. Một điểm đặc biệt nữa mà chiếc dây cáp này được mệnh danh là một chiếc dây cáp thông minh, tức là ở hai đầu thì đều được bọc với chất liệu kim loại mạ vàng. Ngoài ra ở đầu chân Lightning, đây là dòng dây cáp phù hợp với các dòng thiết bị sử dụng chân Lightning của Apple. Thì đầu dây cáp cắm chân Lightning có tích hợp một đèn nét. Đây, như trên tay mình đây, mình có một cái biểu tượng hình XZ. Đây là biểu tượng sạc điện của hầu hết các cái dòng thiết bị. Thì trong đây nó tích hợp một đèn nét. Đèn nét thì nó có hai màu, màu đỏ và màu xanh. Trường hợp khi các bạn cắm vào một thiết bị mà có dung lượng pin chưa đầy, tức là chưa được 100%, thì đèn nét sẽ báo là màu đỏ. Còn khi pin của thiết bị mà mình sạc đầy rồi, tức là được 100% rồi, thì đèn nét này sẽ tự động chuyển sang màu xanh và sẽ tự động ngắt nguồn điện, không cho sạc tiếp nữa. Cái chức năng này nhằm đảm bảo cho tránh hiện tượng chai pin so với các dòng cáp khác. Một chiếc chức năng là rất thông minh, một dây cáp sạc mà hữu ích hiện nay. Bây giờ chúng ta cùng đi test cái sản phẩm này. Ở đây khi chúng ta cắm cấp điện cho chiếc dây cáp này thì chúng ta sẽ thấy là đèn nó đang báo màu xanh, và khi mình chưa sạc bất cứ một thiết bị nào. Bây giờ chúng ta có thử sạc một chiếc máy thiết bị mà pin chưa đầy 100% nhé. Đây là chiếc máy mà có dung lượng pin là 49%. Các bạn nhìn đây. Đấy, 49%. Mình cắm cáp sạc vào. Đấy. Các bạn nhìn thấy đây, khi cắm một dây cáp sạc CL22 và một thiết bị dung lượng pin chưa đầy 100% thì chúng ta thấy đèn nét đang báo là màu đỏ. Đây, mình 48% các bạn nhìn này. Đấy. 48% và đèn này báo màu đỏ. Bây giờ chúng ta sẽ cắm cắm chiếc dây này vào một thiết bị nó đã sạc đầy 100%. Đây, ở đây là 100%. Mình sẽ cắm thử vào xem đèn nó báo là gì nhé. Các bạn chờ một chút, tại vì mình sạc đầy 100% nhưng mà mình có để ra ngoài khoảng chừng 5 phút rồi thì nó sẽ bị tiêu hao đi một chút. Thì các bạn đợi khoảng 5 đến 15 phút thôi, hoặc 2-3 phút thôi là sẽ báo ra màu xanh. Đấy, các bạn nhìn đây,
đã có hiện tượng là vì sạc đầy đã có hiện tượng đèn nó đang nhấp nháy màu xanh rồi này. Chuẩn bị đầy pin thì nó sẽ báo nhấp nháy, và khi đầy pin full 100% thì nó sẽ chỉ còn là màu xanh. Đấy, đã chuyển sang màu xanh. Đó, pin 100%. Đấy, các bạn sẽ khi đầy đủ 100% thì pin sẽ báo màu xanh. Đó, như vậy đã đầy rồi đó. Các bạn có thể quan sát ngay ở sau hộp pin người ta cũng có hướng dẫn đây, chế độ đang sạc mà chưa đầy pin này, và chế độ sạc đầy. Đấy, đèn led lại màu xanh. Đó. Sợi dây cáp này có thể vừa hỗ trợ sạc điện, vừa có thể hỗ trợ truyền tải dữ liệu với tốc độ rất nhanh. Các bạn có thể copy từ điện thoại sang máy tính, hoặc là từ máy tính bảng sang laptop thoải mái với đường truyền tốc độ rất cao. Sản phẩm này chính hãng thương hiệu Titan. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi video này. Mọi thông tin chi tiết quý khách vui lòng truy cập website 689.vn hoặc liên hệ với bộ phận chăm sóc khách hàng của shop. Cảm ơn các bạn và chào tạm biệt.